Truyện tranh với anime thì đang phát triển rất là nhiều, những họa sĩ truyện tranh thì ngày càng nhiều ra, cho ra những bộ truyện hay. Vậy thì mọi người đã bao giờ nghĩ là mình sẽ làm một mangaka chưa? Hay là làm nghề này có khó không? Và có thực sự là giàu như mọi người vẫn nghĩ? Thì hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về công việc của các mangaka, cũng như là người mới bước chân vào nghề này thì sẽ làm gì nhé. Trước khi tìm hiểu về nghề mangaka thì chúng ta cần phải hiểu về mangaka là gì. Mangaka hay còn gọi là họa sĩ truyện tranh là người vẽ tác phẩm truyện tranh, những người sáng tạo vẽ những bức tranh một khung, phim hoạt hình 4 khung, phim hoạt hình 1 tập và truyện dài tập thì được gọi là họa sĩ truyện tranh và được phân loại như trên. Để có thể bắt đầu vẽ, các mangaka thường lên ý tưởng cho bộ truyện của mình, từ đó triển khai thành một câu chuyện. Nhiều mangaka thì sẽ không vẽ ngay, họ sẽ đưa câu chuyện của mình dưới dạng các cuốn light novel hay tiểu thuyết đang được lưu hành trên thị trường. Điều này giúp giảm chi phí và có thể thăm dò được thị trường, các độc giả có hứng thú với tác phẩm của mình hay không. Từ đó họ có thể chuyển thể thành manga. Nhưng cũng có những mangaka họ sẽ chọn việc vẽ manga luôn thay vì viết tiểu thuyết. Đã có rất nhiều bộ được phát triển theo cách này. Một mangaka thì phải gánh vác rất là nhiều đầu việc, từ việc lên ý tưởng cho từng khung hình nhỏ trong tổng thể của một trang truyện. Họ phải thử đi thử lại rất là nhiều lần mới có thể được một trang ưng ý, và từ đó phác thảo thành một trang hoàn chỉnh. Rồi kế đến họ sẽ đi led và cuối cùng sẽ lên đổ màu cho trang truyện. Đổ màu ở đây thì thường là trắng đen và đổ bóng cho nhân vật. Mỗi mangaka thường phải lên kế hoạch làm việc cho mình. Họ thường làm việc từ 8 đến 10 tiếng trong những ngày cuối cùng của deadline. Nếu công việc chưa được hoàn thành thì họ có thể thức trắng đêm ngày hôm đó. Kế hoạch cho một tháng của họ thường là từ 20 đến 40 trang, không kể thời gian viết kịch bản. Hoặc nếu như các biên tập viên không thích những cái bản thảo này thì mangaka buộc phải sáng tác lại. Điều này thì thường rất là ít xảy ra, vì trong lúc sáng tác các biên tập viên sẽ góp ý song song cùng với tác giả để có những cái hướng điều chỉnh kịp thời, tránh xảy ra tình trạng như trên. Tác giả Yoshiko Chijiwa cho biết lần nào ông cũng rơi vào địa ngục của deadline và ông cười lớn. Thời gian ngủ của ông đã giảm đáng kể từ khoảng 5 ngày trước khi bị deadline nó dí. Thật là điên loạn. Sau đó là những vấn đề về ý tưởng. Thậm chí khi không thể có được cảm hứng, ông đã phải cầu nguyện và nhờ đến biên tập viên của ông khi ông gặp rắc rối. Hãy cùng nhau nghĩ về một ý tưởng. Hay như tác giả Eiichiro Oda đã từng chia sẻ là ông thức dậy vào lúc 5 giờ sáng và đi ngủ vào lúc 2 giờ sáng và dành thời gian còn lại cho One Piece. Thực sự mà nói thì mangaka không phải là một nghề để chúng ta có thể nghĩ được là làm giàu nó không khó nha mọi người. Tiếp theo là về phần trợ lý thì những mangaka nổi tiếng như tác giả Oda hay là Akira Toriyama hay là Takahashi thì có thể tuyển thêm trợ lý để gánh vác một phần làm công việc. Các trợ lý trong công việc của họ thì thường sẽ làm những việc như là đi led, lên màu cho các trang truyện, thường là đen trắng. Trợ lý thì thường là những người mới vào nghề hoặc là những người đã làm cho các mangaka lâu năm và họ không muốn phát triển thành mangaka riêng. Lương của các trợ lý này thì cũng không hề rẻ với mức sống tại Tokyo, ít nhất thì cũng phải là 20 man, còn với những người chuyên nghiệp thì có thể là hơn. Những mangaka đã có hợp đồng vẽ truyện dài kỳ thì sẽ có kinh phí để trả cho các trợ lý này. Còn lại thì các mangaka sẽ thường là tự gánh vác hết các đầu việc của mình. Hiện nay thì có rất nhiều mangaka đã chọn vẽ bằng digital để rút ngắn thời gian vẽ cũng như là tiết kiệm được thời gian vẽ so với vẽ trên giấy truyền thống, cũng như là có thể cắt giảm được trợ lý không cần thiết. Nhưng chi phí cho các loại bảng vẽ hiện nay thì cũng không hề rẻ một chút nào, đặc biệt là đối với những mangaka mới vào nghề. Ở trên thì chúng ta đã nói về những mangaka đã có được hợp đồng vẽ truyện dài kỳ cho các nhà xuất bản và cũng như là đăng trên tạp chí của họ. Vậy thì chúng ta, những người mới bước chân vô nghề này thì sẽ như thế nào? Chúng ta sẽ cùng tìm hiểu nhé. Trung bình những người mới bước chân vô nghề mangaka này thì thường sẽ có hướng đi là đi làm trợ lý cho các mangaka có tiếng, hay là các mangaka đã có những bộ truyện được đăng dài kỳ trên các nhà xuất bản, vừa là để kiếm tiền trang trải, vừa là để lấy kinh nghiệm sau này. Hay như tác giả Oda cũng đã từng làm trợ lý cho các tác giả như Shinobu Kaitani và Masayo Tokuhiro, hay là Nobuhiro Watsuki. Đây là một lựa chọn khá là an toàn trong lúc làm trợ lý. Ngoài giờ họ vẫn sẽ vẽ thêm các tác phẩm riêng của mình để đăng tải lên các tạp chí hàng tuần, nơi mà sẽ tổng hợp rất nhiều các tác phẩm nhỏ lẻ để mong được có sự đánh giá tích cực từ độc giả. Nếu bộ truyện được yêu thích thì chuyện của họ sẽ có cơ hội được đóng thành một cuốn tankobon, từ đó sẽ có kinh phí tách ra làm một mangaka riêng. Đến đây thì mọi người cũng phần làm mường tượng ra được là nghề mangaka là một nghề như thế nào và thời gian họ làm việc cũng như là áp lực đến từ việc kịp tiến độ. Thực sự mà nói mangaka không phải là một nghề dễ, nó giống như là thương trường, mọi người phải đổi mới chuyện mình liên tục để giữ được sức hút, nếu không thì sẽ bị tụt lại phía sau. Cho nên mọi người đừng chửi tác giả mỗi khi họ hoãn chapter hay là họ vẽ ít, cũng như là họ cũng đang rất là cố gắng từng ngày đấy. Ở video sau chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về thu nhập của các mangaka trong vòng 1 tháng, liệu họ có giàu như chúng ta vẫn còn nghĩ. Nếu thấy series mới này hay, hãy cho mình xin một like và một sub để nhận được thông tin về video nhanh nhất của mình nha. Xin cảm ơn mọi người.
Hẹn gặp lại mọi người trong video lần sau.